biển Thái Bình dạt dào. Tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào, lời mẹ mãi như đồng lúa chiều dị dào. Tiếng ru bên thềm trăng tà soi lòng mẹ thương con như vầng trăng tròn mùa thu, tình mẹ yêu mến như làn gió đưa mặt hồ, lời ru mát mát êm như sao diều dắt ra, nắng mưa xóm chiều vui cùng tiếng trẻ. Không quạng thân gầy mẹ hiền, một sương hay nắng cho bạc mái đau buồn phiền, ngày đêm xóm tối vui cùng con nhỏ một niềm, tiếng ru êm đêm mẹ hiền năm tháng chiến. Quảng thân gầy mẹ hiền, một sương hay nắng cho bạc mái đau buồn phiền, ngày đêm xóm tối vui cùng con nhỏ một niềm, tiếng ru êm đêm mẹ hiền năm tháng chiến.
dòng suối dịu hiền. Mẹ, mẹ là bài hát thần tiên, là bóng mát trên cao, là mặt sáng trăng sao, là ánh đuốc trong đêm khi lạc lối. Mẹ, mẹ là lọn mía ngọt ngào. Mẹ, mẹ là nại chuối buồng cau, là tiếng dê đêm thâu, là nắng ấm nương dâu, là vốn liếng yêu thương cho cuộc đời. Rồi một chiều nào đó anh về nhìn mẹ yêu, nhìn thật lâu rồi nói với mẹ rằng: mẹ ơi, mẹ có biết hay không, biết gì, biết là con thương mẹ không? Đó hoa màu hồng vừa cài lên áo đó anh, đó hoa màu hồng vừa cài lên áo đó em, thì xin anh, thì xin em hãy cùng tôi vui sướng đi, hãy cùng tôi vui sướng. Mẹ là dòng suối dịu hiền. Mẹ, mẹ là bài hát thần tiên, là bóng mát trên cao, là mắt sáng trăng sao, là ánh đuốc trong đêm khi lạc lối. Mẹ, mẹ là lọn mía ngọt ngào. Mẹ, mẹ là nại chuối buồng cau, là tiếng dê đêm thâu, là nắng ấm nương dâu, là vốn liếng yêu thương cho cuộc đời. Rồi một chiều nào đó anh về nhìn mẹ yêu, nhìn thật lâu rồi nói với mẹ rằng: mẹ ơi, mẹ có biết hay không, biết gì, biết là con thương mẹ không? Đó hoa màu hồng vừa cài lên áo đó anh, đó hoa màu hồng vừa cài lên áo đó em, thì xin anh, xin em hãy cùng tôi vui sướng đi, hãy cùng tôi vui sướng đi.
Thích Ca Mâu Ni văn Phật tác đại chứng minh. Nam mô Tây Phương Cần Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi Tiếp Dẫn Đạo Sư A Di Đà Phật tác đại chứng minh. Nguyện đem lòng thành kính gỡ theo đám mây hương, phượng phất khắp mười phương cúng dường ngôi Tam Bảo, cùng pháp giới chúng sanh cầu Phật từ gia hộ tâm Bồ Đề kiên cố, chí tu học vẫn bền xa bến khổ nguồn mê chống quay về bờ giác. Tu vì Việt Nam quốc thành phố Hồ Chí Minh, đệ thất quận Bình Thuận phường, lộ Nguyễn Thị Thập, gia cư số 52/54, cư trụ phụng Phật tu hương thiết cung phun kinh kỳ siêu nhập mạch tấn liệm chi linh. Sự kim gì toàn thể con cháu trong gia đình vân tập trước Phật tiền, ngõ hầu công đức này hồi hướng cho cụ bà Nguyễn Thị một quân sanh mậu thành niên, hưởng thọ 90 tuổi lâm chung từ trần ngày mùng 6 tháng 8 năm Đinh Dậu kiết thờ mạng quy tây. Nguyện chư Phật, chư Đại Bồ Tát, Long Thần Hộ Pháp và Lâm Thánh chúng quan giáng đàn tràng chứng minh Pháp sự Minh Sư Bồ Tát Ma Tát. Phương sông đánh bao giới định quê hương, giải thoát chi kiến quý khôn lường, cúng dường Nam Mô cúng dường Bồ Tát. Nam mô cúng dường Bồ Tát Ma Tát. Chỉ tâm đảnh lễ Nam mô Tận Thập Phương Biến Pháp Giới Huy Thần Sát Độ Chung, quá khứ hiện tại vị lai thường trụ Tam Bảo Đạt Ma Gia Tàng. Chỉ tâm đảnh lễ Nam mô Tận Thập Phương Biến Pháp Giới Huy Thần Sát Độ Chung, quá khứ hiện tại vị lai thường trụ Tam Bảo Tăng già và chúng. Tình à tùy hoa diễm hoa hồng hà liên, Quan Âm Bồ Tát xử ứng khổ hải thường tác độ nhân chu, hải ân chiều âm thuyết phổ môn cũ liên hoa hiện lý đồng chân, dường chi nhất đích chân cam lộ tán tác sơn hà đại địa xuân. Bồ Tát liễu đầu cam lộ thủy năng linh nhất tích biến thập phương, tình truyền cô quế tận nguyên trừ lĩnh tử đàn tràng tất thanh. Cô Di Ngã Kim Sơn tán đại chứng đề di nguyện từ bi thì gia hộ. Cô Di Ngã Kim Sơn tán đại chứng đề di nguyện từ bi thì gia hộ. Nam mô Tát Đa Nẵm Tam Hiệu Tam Bồ Đề Cô Chi Nẵm Tán Điện Đảng Chiến Lệ Chú Lệ Chứng Đề Ta Bà Ha. Nam mô Thường Chùa Thập Phương Tăng, Nam mô Bốn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, Ba Bảo Hoàng Minh Quang Minh Đại, Kim Cang Bảo Thất Kinh Sấn Kỳ Tự, Biến Mơ Công Giới Đại Chúng Người Hương Quang Gia Bồ Đề Tăng Lô Già Gia Ma Tăng Hồ Già Gia thở lẹ.
còn mẹ con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo con thấy cần những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thênh thang như mây trời, quyến xuống hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đổi rời, thầm nhắc nhở con hãy sống thanh cao, hỡi con yêu của mẹ. Ngày không còn mẹ con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thênh thang như mây trời, quyến xuống hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đổi rời, thầm nhắc nhở con hãy sống thanh cao, hỡi con yêu của mẹ. Ngày không còn mẹ con mới hiểu mẹ là dòng sông. Nam ấn hương tự tôn hiền thành hiến cúng bạn bậc linh bậc để thành một ngũ một chi nhân nhất thầy trần ai trừ công quế nhị thầy trường tâm thọ kỳ tan tam tây u minh thành lũ trí tan chủ niệm hương phần hương tâm ma niệm dân hương tượng hương hiến hương ngồi chú cắm nhà làm chú thì sáng cắm lên. Thank you.
bà tám bình thân giai quỳ dông hồn lai văn triệu thỉnh dĩ lai lâm mây hướng qua thành ni nam mô nhất tâm phụng thỉnh muôn thai trưởng bảo châu di thiên đường lộ khâu đại bi đại nguyện đại thánh đại từ bổn tôn địa tạng vương bồ tát tiêm ma triều phụng vì qua dạng chi linh tánh cụ bà ấy, nguyễn thị một nguyên hương mạng sanh này mẫu thành niên hưởng thọ trần thế cũ thập nhất cũ thập tuy giảng ư y giảng ư đinh dầu niên y sơ lục nhật kiến thờ mạng nhi chung nhất vị chánh hồn mi đồ tâm bao lực trường bí mật thử ngôn từ nhật kiến thờ quảng lâm pháp hội tan chỗ kiền thành trà chấm sơ lễ mẫu thân nhị ba con dẫn chúng con đi suốt cả cuộc đời. Ôi nhớ lại năm nào khi các con mới mở mắt chào đời, mẹ là người cho các con từng nụ cười tiếng khóc. Khi các con đòi ăn, mẹ là người mớm cho chúng con từng muỗng cơm muỗng cháo. Ôi, cha nuôi ta thì mẹ sinh ta, nghĩ đến cha mẹ mà xót xa tấm lòng. Thương vì cha mẹ dày công nuôi con cực khổ ấm bồng trên tay, ôi sánh bằng non biển đất chờ sông sâu bể con mới biết công lao mẹ hiền. Vậy từ ai mình xuống luôn rồi ba người quỳ lên không phải ban được chứ rồi đừng đừng có đứng thẳng lên học vô tẩu. Tỳ niệm chí ngọc vàng tự nhiên lai giáo hữu biến thật biến thủy chân ngôn cẩn đương trì tụng mi đầy bát cơm đầy nặng ước mong đầy ngọc dư đầy lòng đây tình con cháu còn đồng trong thương nhớ đây ân nghĩa sanh thành các con các cháu chưa đền đáp xong. Nam mô Mỹ Hương Giai Bồ Tát ngay. Nam mô Thiền Diệt Thực Bồ Tát. Nam mô Định Tâm Vương Bồ Tát.
Nam mô Tát Phà Đắc Tát A Đa Phà Lô Thi Đề Ấn Tam Bạc Ra Tam Bạc Ra Hồng để lên là. Nam mô Tát Phà Đắc Tát A Đa Phà Lô Thi Đề Ấn Tam Bạc Ra Hồng. Nam mô Tu Đô Bà Già. Nam mô Tu Đô Bà Già Đắc Tát A Đa Già Đắc Điệt Tạng Tu Đô Tu Đô Hậu thật lễ nhị bái. Đẩy cái lò xa xa ra miếng đi. Đốt ít A Di Đà Ca Đề Ta Bà Nam Mô A Di Đà A Di Đà Ra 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 A Di Đà A Di Đô A Di A Di Đi Ra Đức Nam Bà Di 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 Ca Tình Ca Lăng Di A Di Đi Ca Gán Đa Gia Đi Gia Gia con duyên áo chỉ sử vũ cho cùng chẳng bị đêm đêm thông thả ngày ngày vui chơi. Do
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Yeah.
nhớ nguồn, làm con phải hiểu em ơi hãy nhớ năm xưa những ngày còn thơ không ai nuôi dưỡng công đức sinh thành người ơi đừng Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
We'll be right back.
Sẽ
Oh, yeah.